Xin chào mọi người. Khoảng thời gian này là khoảng thời gian mà các bạn đang trở lại trường học. Trang biết là có một số bạn đã đi học rồi và một số bạn thì chưa. Trong video ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu, swatch cũng như là review 7 cây son mà mình nghĩ sẽ rất phù hợp với cái chủ đề Back to School này. Tất cả 7 thỏi son này thì đều có giá dưới 200.000 đồng, vẫn đảm bảo được tiêu chí là đẹp, rẻ và chất lượng. Và với video ngày hôm nay thì Trang đã cố gắng để tìm ra 7 cây son mà mình chưa bao giờ nhắc đến trong các video trước đây trên channel của mình cả. Để 7 cây son này thì nó hoàn toàn là mới. Có thể là những dòng son mới ra hoặc là những màu mà Trang chưa swatch, chưa nói đến bao giờ hết. Tiêu chí đầu tiên để Trang chọn 7 cây son này vào trong danh sách đấy chính là màu sắc của chúng. Mặc dù trong video ngày hôm nay Trang vẫn make up, nhưng mình tin là 7 màu son này dù những bạn nào mà không make up gì nhiều, chỉ sử dụng son thôi vẫn sẽ rất là xinh, rất là tôn da và tươi tắn. Tiêu chí thứ hai đấy là giá cả. Mình muốn đảm bảo tất cả các cây son trong video này đều dưới 200.000 đồng. Và cái điểm này thì mình cũng phải lưu ý mọi người trước khi xem video. Đấy là khi mà mình đặt trực tiếp từ website thì cái giá mà mình bỏ ra cho cây son là giá trực tiếp, chưa tính thuế. Và bởi vì mình không phải đặt qua một shop nào hết cả, thế nên là cái giá đến tay mình coi như là giá hoàn chỉnh của sản phẩm đi. Tuy nhiên nếu như bạn ở Việt Nam và phải đặt mua những cái cây son này thì có thể là mức giá sẽ cao hơn, bởi vì sẽ chắc chắn là cần phải có tiền công của người đặt hộ rồi. Tiêu chí thứ ba đấy là chất son. Và bởi vì mỗi người thì có một cái sở thích về chất son khác nhau, thế nên trong video này Trang cũng cố gắng để dung hòa giữa các chất son như là chất son lì, chất son hơi bóng và chất son teen, chất son có dưỡng một chút. Mình mong là bạn sẽ có thể tìm được ít nhất một thỏi son yêu thích trong cả 7 thỏi, nếu không phải là cả 7. Nếu mọi người đã sẵn sàng rồi thì chúng mình hãy cùng đi thẳng vào phần review nha. Đầu tiên Trang sẽ bắt đầu với một cây son kem lì, vì khi tẩy màu đi thì cũng đỡ rát hơn son teen nhiều. Bạn này là màu Tiramisu của hãng Jordana. Đây cũng là một hãng drugstore của Mỹ và các sản phẩm thì có giá thành khá là dễ chịu. Màu Tiramisu này là tông hồng đất, khá giống với Give Me Mocha của Wet n Wild. Một tông màu nhã nhặn, hợp nhiều tông da và không quá nổi bật. Chất son của bạn này khô rất nhanh nên khi vừa thoa lên là mình phải bặm ngay lập tức để màu lan ra thật đều. Nếu chỉ dùng một lớp như Trang đang thoa thì son lên môi cực kỳ nhẹ, không có cảm giác nặng môi chút nào cả. Mùi son y hệt như son của Kylie Cosmetics, một mùi ngọt đậm, hơi hắc khi mới thoa lên môi nhưng dần sẽ biến mất. Son không làm lộ vân môi nhiều, nếu chỉ uống nước sẽ không phai đi mấy, nhưng nếu ăn dầu mỡ thì màu trên môi Trang phai đi hoàn toàn. Tiếp theo là Colourpop màu Speed Dial. Đây là tông cam đất cũng không hề kén da, và dù make up mắt đậm quyến rũ hay nhẹ nhàng dễ thương thì Trang thấy tông màu này cũng rất phù hợp. Mình biết chất son của Colourpop rất gây tranh cãi vì một số màu thì khô cực độ, nhưng màu này thì Trang lại thấy rất ổn. So với thỏi Jordana ban đầu thì chất son của Colourpop dày và lộ vân môi rõ hơn một chút. Khi dùng môi mình không cảm thấy nặng, nhưng sau khoảng 4-5 tiếng sẽ thấy vảy môi xuất hiện. Nếu môi bạn nào luôn dưỡng mềm mại thì Trang thấy sẽ không gặp vấn đề gì cả. Nhưng nếu bạn không quen dùng son lì thì có lẽ là nên bỏ qua rồi. Tiếp theo là một cây son thỏi lì từ NYX. Dòng son matte lipstick này đã xuất hiện từ rất lâu rồi, và bảng màu hiện giờ đã lên tới 45 màu tất cả. So với hai bạn kem lì trước thì chất son của bạn này có một chút bóng nhẹ ở trong đó chứ không lì hoàn toàn. Màu 12 Sierra này là tông nút cam nhẹ nhàng. Tông này sẽ hợp với các bạn da sáng hơn một chút. Với tông da ngăm hơn sẽ có thể làm xỉn màu da đi đấy. Với mức giá $6 thì mình rất hài lòng với độ lên màu cũng như thời gian bám màu của son. Hơn nữa bạn này cũng không làm môi mình bị khô kể cả sau nhiều giờ đồng hồ. Chất son mịn, không bị bột. Điểm trừ có lẽ là thiết kế vỏ, chỉ vặn lên thôi nhưng một lúc sau son sẽ tự động tụt dần xuống. Và một số thỏi khác Trang đang có thì đầu son chạm vài nắp luôn. Thiết kế cute hột me nhất trong danh sách ngày hôm nay đấy là bạn The Siam. Trang không biết có đọc đúng không nữa. Mousse Skinny Teen. Dòng son này có 5 màu tất cả, mỗi màu có một mùi hương tượng trưng, và màu Trang đang dùng là tông hồng cam san hô, đại diện cho vị bưởi. Màu san hô này rất yêu. Chất son xốp nhẹ, lì và không bóng chút nào hết, nhưng không quá lì như hai bạn đầu tiên. Khi mới thoa lên và bặm môi thì sẽ thấy trơn. Một lúc sau lớp son sẽ sét lại trên môi. Bạn này là sự kết hợp của kiểu son xốp velvet và son teen. Khi ăn uống xong môi sẽ còn một lớp teen nhẹ nhàng, không quá đậm. Nếu không ăn uống thì màu sẽ nhạt dần trên môi mình sau khoảng 3 tiếng đồng hồ. Son không làm môi mình bị khô, chất son cũng không bột mà rất mịn.
Với mức giá quá hạt rẻ thế này thì chất lượng của bạn này phải nói là rất xứng đáng luôn. Tiếp đến là Aritone Color Life Tint. Thật tình thì so với dòng Color Lasting Tint mà Trang đã rất yêu thích từ trước thì mình không thấy sự khác biệt quá nhiều với dòng mới ra này. Có khác thì là đầu cọ son và màu son của dòng Color Life Tint này thì lên đậm hơn một chút với lần quẹt đầu tiên. Còn lại về độ bóng hay thời gian bám màu, với cảm nhận của Trang thì khá tương đương. Để cho 7 tông màu của video này hơi khác nhau thì giờ Trang chọn màu 11 Pink Limited. Đây là tông hồng đỏ làm sáng da và cũng hợp với rất nhiều tông da luôn. Nếu bạn nào thích kiểu son bóng nhẹ làm môi căng mọng như vừa ăn kẹo mút thì Trang rất khuyên nên sở hữu cây này. Độ bóng vừa phải, lớp bóng không dính, chất son tán đều dễ dàng, không bị khô quá nhanh và cũng không làm môi mình bị khô trong ngày. Lớp tint hồng còn lại trên môi mình rất rõ ngay cả sau khi ăn xong. Cái lớp tint này cũng là nỗi ám ảnh nếu như mình muốn swatch cả bảng màu, tẩy đi rất khó và rát môi cực kỳ. Thứ 6 là Peripera Paris Ink Velvet màu 14 mới ra mắt gần đây. Đây cũng là tông san hô, cả về màu và chất son khá tương đương với cục kẹo The Siam ban nãy. Sắc hồng nhiều hơn một chút. Năm ngoái Trang còn nói là Trang không thích chất son của 5 màu đầu tiên dòng Ink Velvet này vì không hiểu sao khi mình ăn thì những hạt bột màu dây ra rất rõ, dính vào thức ăn nhìn không đẹp mắt chút nào cả. Nhưng mình vẫn ngoan cố muốn thử lại và may mắn thay là cây này thì lại không gặp tình trạng đấy nữa. Mình nhận thấy Peripera luôn đi đầu trong những kiểu son tint và biến hóa ra rất nhiều dòng khác nhau để phục vụ sở thích của con gái chúng mình. Nên dù bạn thích đậm hay nhạt, lỏng hay đặc thì vẫn sẽ có một dòng son dành riêng cho bạn. Vì tông màu này không quá đậm nên lớp tint trên môi mình cũng ở mức vừa phải. Nếu ăn xong thì còn một lớp màu rất nhạt trên môi thôi. Trong ngày môi cũng không hề bị khô hay là bóc vẩy. Cuối cùng là Etude House Dear Darling Tint, một cây son tint dạng gel quá hạt rẻ mà mình nghĩ là sẽ là một khởi đầu thích hợp với những bạn nào chưa sử dụng son tint bao giờ. Trang cũng đã review về bạn này rồi và màu này thì là một màu mới toanh, Trang chưa swatch. OR204, đỏ có sắc cam khá tôn da. Kết cấu son dạng gel không quá đặc cũng không quá lỏng, hương nho đặc trưng. Điểm trừ có lẽ là khi thoa lên môi trên sẽ khó lên màu hơn, nên thay vì bặm môi thì các bạn có thể lấy ngón tay thoa đều hoặc dùng tăm bông nha. Trong cả 7 thỏi lần này thì khả năng bám màu dai lì nhất lại là bạn này đây. Cũng một phần vì sắc đỏ cam khá đậm nữa nên lớp tint bám trên môi rất lâu. Có tẩy Trang đi mình cũng không thấy hết sạch màu hoàn toàn. Chất son không làm môi mình bị khô quá, nhưng nếu sang ngày hôm sau thì trên môi sẽ xuất hiện những vẩy da chết li ti. Son lên hơi bóng nhẹ ban đầu và một lúc sau lớp bóng sẽ không còn nữa. Lì vừa phải, không lộ vân môi nhiều. Và vừa rồi là 7 cây son mà Trang gợi ý cho dịp Back to School 2017 năm nay. Nếu như bạn có một lựa chọn, một sự gợi ý nào khác thì hãy cứ để comment ở bên dưới nhé. Trang tin là tất cả các bạn khác chắc chắn là cũng sẽ rất hào hứng được biết thêm nhiều sự lựa chọn mới. Và tất nhiên không cứ những bạn nào trở lại trường học thì mới dùng những màu son này, mà Trang nghĩ là tất cả những bạn nào muốn tìm những cái thỏi son giá hợp lý một chút và hợp với phong cách trang điểm nhẹ nhàng của bạn thì mình mong là video này sẽ giúp ích được cho bạn phần nào. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã dành thời gian xem video của Trang. Mình sẽ hẹn gặp bạn trong video tiếp theo. Bye bye.